Mùa hè rực lửa với biển xanh cát trắng, những câu chuyện tình lãng mạn, cảm xúc của tuổi trẻ. 8 bạn trẻ, 8 cá tính có cùng mục tiêu tìm kiếm một nửa của trái tim. Liệu họ có tìm thấy nhau? Và đặc biệt, Giao bộ Loca sẽ đồng hành cùng các thành viên với chuyến du lịch cho cặp đôi bí ẩn nếu giữ bí mật được đến cuối chương trình. Huỳnh Tuyết Anh, 23 tuổi, hiện là nhân viên phát triển kinh doanh, đam mê lớn nhất là võ thuật, đã trải qua 3 mối tình. Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, hiện là huấn luyện viên thể hình, đã trải qua 4 mối tình. Nguyễn Thị Mỹ Hà, 24 tuổi, công việc hiện tại là người mẫu ảnh và giáo viên dạy nhảy, đã trải qua 2 mối tình. Đoàn Tấn Nam, 27 tuổi, quản lý công ty sự kiện, đã có 4 mối tình. Công việc bận rộn khiến anh không có nhiều thời gian dành cho chuyện tình cảm. Nguyễn Thiếu Lan, 21 tuổi, có nickname là Mèo. Công việc hiện tại là người mẫu, chỉ mới có 1 mối tình. Lê Quang Sơn, 26 tuổi, công việc chính là marketing, đã có 2 mối tình. Lê Tư, 24 tuổi, là nhân viên tư vấn chứng khoán, đã trải qua 2 mối tình. Nguyễn Quốc Huy, 29 tuổi, huấn luyện viên kickboxing, Muay Thái, đã trải qua 2 mối tình. Hà đã khiến cho cả nhà một phen lo lắng vì sự suy sụp bất thường của mình, nhưng không ai hiểu lý do. Trong đêm uống say, Nam lại bỗng có những cảm xúc mà anh chàng cho là mãnh liệt đối với Tư. Liệu lần này anh chàng có cho là bồng bột như những gì xảy ra với Lan hay không? Mời quý vị cùng xem tiếp. Đất Lành Resort. Đất Lành Resort Bình Thuận nè. Đất Lành Resort nè, here, right here, có hình luôn nè. Có hồ bơi, được. Hôm nay, các thành viên sẽ khởi hành đi Đất Lành Resort để tận hưởng chuyến picnic cuối tuần. Come on, turn around. Được không á? Anh xách nhiều cái quá vậy. Anh làm tim em tán vỡ được biết không? Chắc chắn luôn, gặp anh nên tan vỡ làm gì có chuyện đó. Anh mà lại bên tát mặt rồi. Rồi tát cho mọi người tát. Em tát với vẻ mặt giận dữ luôn. Trời ơi em sót. Không, nhưng mà anh thấy sướng. Anh sướng hả? Đảo quá. Nữa đi. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Sẽ đi qua trời lót ai ơi. Cho tình nồng tròn kiếp bên em. Thế nào em tính đi, hay là lên phường ta đăng ký kết hôn đi. Ta yêu nhau bao lâu em chẳng chờ thêm nữa đâu. Yêu nhau tới tầm này em chợt cảm thấy lắng lo. Lỡ mai mốt em chán tự nhiên em ám trai, chắc lúc đó em chết làm sao mà sống được. Thế là quyết phải cưới sớm em ơi, không thể để lâu lỡ mai lại dính bầu. Đây, tới nơi rồi, bên phải nè. Tới nơi rồi, chuẩn bị luôn rồi. Và hôm nay, Hà cũng đã vui vẻ trở lại. Có lẽ đây là lý do. Em nghe chứ nói cũng có hy vọng thấy vui. Chưa biết mà tỏ tình có người ta có đồng ý hay không. Dạ, không có cần biết được kết quả đồng ý hay không. Giờ cần là chế độ tình như thế nào để người ta đồng ý. nghĩ cái đó, đừng có nghĩ là họ đồng ý không, chuyện của họ. Thật ra chứ cũng không phải là đồng ý hay không, vấn đề đó nó không là vấn đề, mà vấn đề là khi mà mình muốn tỏ tình á, là có nghĩa là mình phải thật sự muốn, và kiểu như là mức độ của mình đó là tuyệt đối. Chứ còn chị đang ở mức gọi là tỏ tình mà đang lưỡng lự có nên tỏ tình với họ hay không. Chị nghĩ lỡ mà ví dụ như chị tỏ tình đi, đúng không, mà đến sau khi tỏ tình xong chính chị là người hối hận, chị không muốn điều đó. Cái đó là cái thôi bỏ thì ok, nếu đúng, nói như em nói đúng, nếu mà hối hận thì không nên tỏ tình. Sao chị tính tỏ tình hả? Con bé này nó hỏi là chị để ý chưa, chị kêu là có rồi, chị định tỏ tình, nó kêu là chị tỏ tình làm sao. Chị đem. Cô nàng đã quyết định tỏ tình với một chàng trai. Một quyết định khá bất ngờ.
Không biết chàng trai đó sẽ là ai đây? Anh chàng Huy cũng nôn nóng chẳng kém. Đói bụng không? Cũng đó. Trời ơi, chưa gì đã gặp rồi mới dừng chân cái ta chưa kịp nghỉ ngơi hết á. Tới gặp rồi là sao? Đi trễ quá sao tối gặp được em. Tối mà anh giờ anh thấy sao? Vui. À vui chứ. Vui. Sao không vui trời? Vui và cái mọi người nhậu nói chuyện với nhau á. Kiểu là dạng em gắn nhiều móc chìa khóa. Không, em chạy anh mà em cầm chơi cái bữa thôi. Không, anh tặng em á. Không lấy đâu. Cái này của chị anh. Anh tặng mà cái này. Nhưng cái này là của chị anh. Hả? Anh xin phép rồi. Em gì chơi ấy. Ngớ hoài luôn. Buồn quá đi. Vô. Không biết sáng mai ra tắm được không hả? Được. Qua đây nè, ngồi đây nè. Qua phía này nè. Nó sẽ có cái bờ vịnh này hay hả? Sao kìa? Anh đi sao nhiều hơn bữa? Hôm bữa không biết sao. Thường á, thường anh thấy người phụ nữ á, thường họ không chắc chắn nhiều mối quan hệ nào đó. Thường là họ sẽ giống như là em á đang bị với anh á, kiểu là anh ấy ok một người đó kiểu như người đàn ông quá tốt đi thì mình sợ là mình không chắc chắn về cái mối quan hệ đó về lâu về dài thì mình sợ là mình sẽ làm người đó tổn thương. Với một người phụ nữ như em, nhân hậu như em, thương người thương động vật như em thì em sợ em làm cái điều đó nên cho nên thôi chẳng thà mình từ chối để mình bớt cái bức rứt, mình không phải cái buồn hay cái gì hết. Em hiểu cảm giác đó chứ. Hiểu rồi, đừng làm nữa. Hả? Tùy, đó là cảm xúc của anh. Còn việc đồng ý hay không là quyết định của em. Mà cái không hay là em nói trước cho em biết. Em thấy buồn cười, tự nhiên giống như Giống kiểu là xin xỏ phải không? không phải thích sợ, kiểu như mà chuẩn bị tinh thần trước thì nó sắp tỏ tình mày rồi, chuẩn bị tinh thần trước đi nha. Anh phèo quá. Quá phèo luôn ấy. Phèo. Cái tính nó làm cho bất ngờ là không biết ai là người anh nói em biết luôn. Vậy hả? Phèo luôn á. Em mới kêu anh là nhân vật rất là hư cấu. Không biết ai giống anh. Các bạn rồi. Lần đầu tiên người ta nhìn thấy một anh chàng Huy dám nói thẳng với người con gái mình yêu. Vậy hả? Cái việc mà thật sự cũng nói trước. Thôi chưa giờ Anh thấy chưa? Bây giờ anh coi anh thấy chưa hả? Có mình anh thôi đó. Thấy thật luôn á. Thà nó nói luôn đi để em trả lời luôn đi. Họ làm trò nhé, hiểu không? Thì em mới trả lời rồi đó. Có trả lời không? Chắc không. Thì em đã giải thích rồi. Thì em giải thích thì anh sẽ hiểu em thôi. Mà nếu ví dụ mà cũng tốt thì nếu ví dụ mà anh không nói cho em biết đi rồi anh gặp em anh nói luôn. Thì lúc đó trước mặt mọi người, khi lúc đó anh lại bị phân tâm, không hề em nói gì. Giờ đang bình tĩnh nên nói chuyện riêng với nhau. Lý do tại sao em trả lời như vậy? Em nói rất là nhiều lần lặp đi lặp lại là ai quen em thì rất là xui xẻo. Nên không muốn họ xui xẻo thì mình cứ ở một mình. Lý do tại sao 2 năm mà em chưa có. Anh này em nghĩ nếu mà ví dụ lúc mà em ổn định em không suy nghĩ quá nhiều á, như là em gia đình cũng không có gì để lo, không có showbiz xô bẹt rồi máu miết này nọ, hoặc là không có kiểu mẹ rồi như vậy thì. Nhưng mà mẹ em sao? Từ từ đi, giờ em từ cũng không có cảm giác để kể. Có một cái gì đó chứ đừng có vô hỏi giống như là tra khảo ấy. Nói vấn đề này, nói vấn đề kia. Anh là một người rất là tốt. Mà em có thấy hay là mình cưới nhau đi. Chị rất sợ. Mình
phần là anh một cô gái khác ở bên cạnh anh thì nó sẽ tốt hơn là em. Hồi trước anh cũng hay sợ, bây giờ anh nghĩ là mình cứ sống hết cái cảm xúc mình, sống hết mình, cứ làm cái gì cũng sợ không bao giờ mình thành công được. Nếu mà vậy thì anh đâm ra anh là cái kẻ hèn nhát, chẳng thà là anh làm, sau đó về anh ok thất bại thì thôi tôi lại làm lại từ đầu. Em thật sự em gọi là có phần tình thích nói chuyện. Nghĩa là sẽ không có một cái phản ứng xấu hay cái ấn tượng xấu đối với anh. Nhưng không có nghĩa là em thích anh nhanh như vậy. Anh hiểu mà. Anh hiểu chứ. Cái tình cảm nó không hiểu nhanh như vậy. Đó là hiện tại là em chưa biết thích anh. Đó rồi. Nên nếu anh có tỏ tình hay làm gì đi chăng nữa là do anh quyết định. Do anh quyết định là cái thứ nhất, cái thứ hai là cái câu trả lời thì có khi anh biết rồi, do anh muốn làm hay không là chuyện của anh. Ok, hiểu. Còn em thì như vậy đó. Ví dụ như là nó mốt lỡ về sau này mình có gặp nhau nữa, lúc đó cái thời điểm nó thích hợp hơn hoặc là nó tốt hơn. Ok rồi, nói gì anh hiểu rồi. Ok. Thì có thể là mình sẽ thoải mái hơn mà không phải suy nghĩ quá nhiều về vấn đề và không phải đặt quá nhiều. Mà chính bản thân nếu mà anh ở trong cái chương trình, nếu mà anh tỏ tình với em vậy thì nó lại tạo thành cái áp lực với em rất là lớn. Không, tùy em thích thì oh man, cái kẹp em thích vậy. Từ té. Có điện thoại không? Có điện thoại không? Để em. Có điện thoại không? Có điện thoại. Điện thoại nhà rồi. Trời, từ từ đến mở. Ôi cái kẹp em thích. Cái này anh thấy bó tay. Em sợ thủy chiều lên thì nó sẽ trôi đi á, hiểu không? Cho nó lọt đi đâu được ta? Thì đó nó lọt vô kẻ này anh mới nói là bó tay đó, em nghĩ sao rồi? Em ôi, thật cái kẹp nó không kiếm ở đâu được luôn á. Thôi bó tay. Có những thứ mình Thiếu Lan vẫn chưa sẵn sàng cho một kết thúc với Huy. Nên cảm xúc của dành cho anh Huy á, thì thật sự bây giờ Lan cảm thấy ví dụ mà giờ Lan không có những cái mối lo khác, hoặc là chắc cần thời gian để tìm hiểu nhiều hơn. Có nhiều khi anh Huy nhiều khi Lan rất là năng động á, mới thời gian đầu thì Lan thích như vậy, nhưng mà về sau thì Lan sợ Lan lại bị hơi chán một chút. Kiểu anh quá hiền, quá an toàn thì bình yên hay như thế nào ở bên cạnh ấy thì rất là tốt, nhưng mà về cái chuyện tình yêu phải có thăng trầm, phải có những lúc vui vẻ với nhau này nọ. Chưa gọi là tình yêu đâu, giờ mình chỉ mới là tình bạn và cảm thấy hợp nhau thôi. Nam vẫn đang là một gã si tình đơn phương với Lê Tư. Thôi em chuyển với anh đi, nãy Tư nói Tư mệt, anh mua tiện ra anh mua giùm Tư mấy lon bò hút cho mấy chị em. Anh mua, anh điện ra mua mấy lon bò hút. Ủa để áo này sáng mai bận nguyên đám cho vui. Tại nãy mới đi lướt ra vòng ra nói gì em treo lên mặt đồ khác. Anh nhắn với mọi người mà sáng mai mặc cái áo này cho vui. Thôi em không dám nhắn đâu, để má mẫu mẹ nhắn đi. Thôi anh nhắn đi. Thôi em nhắn câu bị bật rồi nè. Vậy thôi nè, nói chuyện đi. Anh đang bày trò với mọi người để định lát rồi là ăn đói xong thì lại chè chén tiếp. Chè chén nữa hả? Ủa sao giờ này anh thích nhậu thế? Tại vì sinh hoạt mọi người, chơi với mọi người, được say cùng mọi người đó niềm vui lớn nhất của anh bây giờ. Ok, được, good. Tại vì hồi đầu mới còn phải tập làm quen, sợ uống chết luôn. Còn bây giờ thì anh uống được mà. Hả? Em thấy anh uống được mà. Đâu có đâu, cũng hò 2-3 lần rồi mới lết ra chứ. Uống kiểu đó nó không phải là uống, chỉ là kiểu chơi với mọi người thôi, chứ còn uống kiểu đó là đâu có đi gặp khách hàng nổi. Em muốn địa vị xã hội lên ở cấp bậc như thế nào thì em nghĩ là nó sẽ Không bao giờ là đủ cả. Có nghĩa là cái công việc kiếm tiền, cái công việc địa vị xã hội và công việc giúp đỡ người nó mang lại niềm vui hơn là về tình yêu, hiểu không? Mỗi người sinh ra sẽ có một sứ mệnh. Nếu như em có tiền, đầu tiên em sẽ giúp đỡ gia đình trước, và sau đó từ thiện hết. Nếu em có thật nhiều tiền em sẽ không hề lấy chồng luôn hả? Định như luôn. Em bảo là cái việc đó tùy duyên. Vậy mà em lại không cho đi tình cảm. Đâu phải là không cho đi tình cảm, em bảo là bạn sự tùy duyên mà. Đâu phải là em nói không đâu. Phải chờ đúng người mới cho được hả? Phải chờ đúng người mới cho. Cái đó thuộc về cảm giác. Nó thuộc về cảm giác, sao nói được là cho không cho.
Và cuộc tổng tấn công của Huy và Nam đã khiến các cô gái hơi bất ngờ. Có ai đi đời cười vậy? Có ai đời đi tỏ tình người ta mà. Em ơi, anh sẽ đi tỏ tình với ngày mai. Ý là em chuẩn bị tâm lý, em đồng ý đi nha. Ôi sao dễ thương vậy? Thì đó, bởi vậy em mới kêu là thôi. Ôi sao tội nghiệp quá vậy bay? Tình thêm nữa. Nhưng mà chị thì cũng như em mà chị sẽ từ chối. Tại vì chị không muốn người ta chuẩn bị công sức này. Chính xác đó, cái công sức với lại Thế là người ta sẽ buồn rồi đúng không? chính xác thì đó. Thì người ta cũng buồn rồi. Chị, nếu tính ra nếu như chị không phải là gặp đâu bí ẩn đi, tính ra em với chị xui. Bây giờ em biết tại sao không? Sao? Tại vì là có 4 chàng trai, một chàng trai là người ấy có người ấy, một chàng trai là đi mây về nước không bao giờ gặp. Còn 2 chàng trai còn lại đó thích Đà Lạt. Ồ, cuộc đời mình yêu nhau đi. Mùa này ế hết trơn rồi. Mùa này ế đều, mùa này ế đều. Chị cũng thấy vậy cưng. Hay chị là cặp đó bí ẩn? Ngày mai anh sẽ có lời trả lời. Kết thúc chương trình này tôi vẫn không có bồ. Mà có ai tỏ tình thì chắc Chị nói thiệt luôn á Rồi là ai mà có tình với nhau em với chị có bị ế vậy để em đi thông báo với Đức. Em nói đi tránh em. Sau một đoạn đường dài và các cuộc hẹn hò dồn dập, các thành viên cần phải nạp thêm năng lượng để tiếp tục cho cuộc chiến tình yêu. Trời, Tư nấu ăn ngon quá. Này là nhớ em liền đúng không? Em nấu mà. Và đêm nay lại là một đêm rất dài. Không một ai có thể ngủ bởi những thắc mắc trong lòng. Bây giờ chơi 100% không? Trò chơi của anh một mình anh chọi hết tất cả. Nếu như anh sai thì anh uống. anh Sơn có tính tổ chức tỏ tình với một trong 4 bạn nữ trong ngôi nhà chung không? Có, nhưng mà việc kế hoạch thay đổi anh không thể chuẩn bị được. Rồi, ok. Nếu mà anh thích một người, anh lại biết có một người nữa thích cái người đó. Tức là thích hay là người yêu? Thích. Tất nhiên là anh vẫn sẽ tiếp tục thôi. Bởi vì chỉ mới dừng lại mức độ thích thôi. Cho nên em hỏi cái này một cách rất là nghiêm túc nha. Ví dụ như hành động vờ hôn một cô gái khác, bạn đánh giá cái hành động đó có lỗi? Mình thấy rất là bình thường. Mục đích là của mình vẫn thấy là vui. Em đang thắc mắc câu hỏi của anh á. Là bởi vì nè, bạn đã có bạn gái rồi. Bạn Câu đó là cái bạn đã có bạn gái rồi. Bạn nói tính bạn do hay thường mong đùa hay những câu gì đó với mọi người mục đích là vui thôi. Nhưng cái câu hỏi của Nam muốn hỏi là cái giới hạn, cái độ đùa trong mắt bạn như thế nào? Nó câu nói nó khác, còn vờ hôn một cô gái khác thì hành động đó nó khá là xa so với Hỏi câu giùm mong nhiều đùa. người lắm anh. Thiệt luôn á. Thì bạn đánh giá cái mức độ đó là nó vẫn chỉ là đùa hay sao? Những cái hành động, những lời nói chỉ là trêu ghẹo thôi á. Sẽ đối với mình đó là bình thường. Còn khi mà có một cái tình cảm, cái sự nghiêm túc đó nó sẽ thể hiện ra bằng ánh mắt, bằng cái thái độ và có thể là bằng lời nói. Nhưng mà anh có nghĩ là cái người mà thật sự có cảm tình với anh khi họ nhìn cái hành động đó của anh, và đặc biệt là cái người mà thật sự có cảm tình, anh có cảm tình với họ, họ cảm thấy như thế nào không? Anh có phải biết chắc là người con gái đó sẽ không được có cảm tình với anh mới dẫn như vậy. Nếu như bạn Tư cho Sơn một cơ hội để tìm hiểu thì Sơn có tìm hiểu và Ví dụ như Sơn muốn tiến lên tình cảm không? Ví dụ như Sơn đang có người yêu mà Tư có tình cảm với Sơn sẽ làm công tác tư tưởng cho Tư luôn. Nó từ từ cho Anh Tư luôn. anh với em chỉ có thể là bạn thôi, không thể nào là người yêu được. Xin lỗi, em là người có gia đình. Vậy bộ anh có người yêu rồi đi. Cái người anh thương như vậy, anh cứ đòi hỏi người ta là người ta phải hiểu anh, người ta phải như vậy với anh thì anh mới tiếp tục được. Nhưng mà anh có nghĩ là cảm xúc của người ta không? Có nghĩ rồi. Có nghĩ rồi đúng không? Nếu ví dụ người ta làm như vậy, y chang như vậy với anh thì anh sẽ cảm giác anh sẽ trả lời cho em nhé. Khi anh đã tin tưởng người yêu của anh rồi, người yêu của anh có thể làm bất cứ thứ gì. Nhưng mà nếu mà anh biết là người yêu anh sẽ bị tổn thương khi mà anh làm như vậy, anh có vẫn làm Không làm. Không làm hả? Nhưng vậy sao anh kêu anh không làm, nhưng mà đến lúc mà anh kêu là người đó phải hiểu anh thì anh cứ làm người ta hiểu anh thì anh tới. Bởi vì nha, khi mà anh biết người yêu của anh sẽ tổn thương khi anh làm hành động đó, anh sẽ không làm. Nhưng mà anh sẽ muốn người yêu của anh hiểu được là con người anh chỉ muốn vui thôi. Nếu em chấp nhận được thì mình sẽ đến với nhau. Còn không chấp nhận được thì mình không nên. Anh biết rõ ràng là em thích anh, nhưng mà anh vẫn làm những hành động đó với Tư. Hai lý do. Lý do thứ nhất là anh đã set cho anh một cái
Là ở đây Không là phải trò chơi. em nói ví dụ thôi. Ví dụ như anh đã xét cho anh vào trò chơi này thì mình có quyền dương đông kích tây, đánh lạc hướng mọi người. Chuyện y chang bộ cũ của em luôn. Em đang kể thêm chút xíu về bộ cũ của em, kiểu cũng kiểu vậy. Anh muốn em như thế này, anh muốn em như thế kia, anh muốn em như thế nọ. Nhưng khi mình thay đổi vì người ta á, đến lúc mình thay đổi vì người ta, mình cảm thấy mình đánh mất chính bản thân của mình. Bởi vì khi mà yêu nhau á là cả hai cùng thay đổi để đi tiến xa hơn, chứ không phải là cái người này bắt người kia hay là mong muốn người kia phải thay đổi vì mình. Trời, em nói mà em bức xúc lắm luôn á. Đó là lý do tại sao em chia tay với bạn trai cũ của em. Mặc dù tụi em quen nhau 4 năm trời. Tuyết Anh có vẻ đang khá kích động với những quan điểm của Sơn. Hỏi xíu nữa. Chiến với em luôn á. Không, em hỏi bình thường thôi, ok, hỏi thật hỏi. lòng nữa. Anh có sẵn sàng đánh đổi cái sự hiếu thắng đó với một người? Sẵn sàng. Không, sự hiếu thắng đó với một người mà thật sự yêu anh và có thể Sẵn là sàng. sau này anh không thể gặp một người đó nữa. Sẵn sàng. Sự hiếu thắng á À, thì với vấn đề này vấn đề kia thì xét cho cùng á, nó không phải là cả cuộc đời. Một cuộc đời của mình là người con gái sẽ gắn bó với mình. Một người con gái á, người ta đã chấp nhận đi theo mình rồi. Anh quý nhất là gì? Là anh không cần nhiều người thích anh chỉ cần một người hiểu anh và yêu anh thôi. Đó là điều mà anh trân trọng nhất. Sau những cuộc tra khảo Sơn tập thể và không có kết quả, mọi người đã chuyển sang vấn đề riêng của mình. Chị Tư hỏi đi. Hỏi hả? Hỏi anh Tâm. Em nghe nè. Anh Tâm có tính tỏ tình với một người đó trong 4 nữ không? Có. Không, cái lộn, tổ chức nó là cái buổi tỏ tình. Có đúng không? Tổ chức buổi tỏ tình gì? Hỏi lại. Câu đó là khác à? Anh có muốn tổ chức một cái banner nhỏ tỏ tình với một bạn nữ, một trong 4 bạn nữ trong nhà chung không? Không. Không tổ chức. Ok, vậy thôi. Đây là lý do tại sao Tâm đã không có bất cứ hành động nào với Lan suốt cả ngày hôm nay. Thì mình hiểu câu hỏi đó là có tỏ tình trong chương trình này á, thì thời hạn trong chương trình ngôi nhà chung của mình á, thì Tâm sẽ không. Nhưng mà nếu tương lai mà khi hết chương trình mình có cơ hội mà có duyên mà gặp nhau á, thì Tâm muốn là tìm hiểu nhiều hơn nữa và cái người mình thích và tìm hiểu cuộc sống ở ngoài đời thực nó như thế nào, thì rồi mình sẽ cân nhắc và có một cái quyết định là tỏ tình hay là không, chứ không phải là cái thời hạn trong chương trình của mình thì nó chưa đủ. hỏi anh Huy. Giờ anh thích một người đi, nhưng mà anh có tình cảm với người đó thì anh có tình cảm đến cỡ như thế nào thì anh mới quyết định là sẽ tỏ tình. Cái thứ hai là em sợ nhiều khi anh hời hợt á, hoặc là do chương trình gần hết phát sóng mà anh cảm giác anh không có cơ hội nên anh mới vội vã anh quyết định. Ví dụ như là anh tỏ tình với một người đó đi, nhưng mà anh chỉ biết tình cảm của anh chắc chắn là như vậy, nhưng tình cảm của người ta giả bộ như là có thể không đi xa được với anh, hoặc là nếu mà ý là không có ý là anh không có chắc chắn là tình cảm của người ta giống mình á, thì anh sẽ có tiếp tục không, hay là anh dứt khoát cái tình cảm nó không cho nó nảy sinh sản này nở. Câu hỏi rất hay luôn á. Bị cái hơi dài thôi. Hơi dài không phải nhớ. Mình cứ nghe từ từ thôi. Làm ra một hồi nhắm mắt hết cho coi. Nói nhiều thì không phải nhiều, nhưng mà nó ít thì không phải là ít. Nhưng mà thật sự là anh cảm thấy là với người đó cho đến giờ này bây giờ, nhưng bỏ luôn quan điểm của anh là anh thật sự anh rất là nhớ từng cái ánh mắt, từng cái cử chỉ, đôi mắt anh chạm vào đôi mắt người ấy, anh có cảm giác giống như là hai người đã thuộc về nhau vậy. Anh nhớ từng cái đôi môi. Nói cảm nhận giống như là nó từng Con đó là điều anh muốn được. Từng nét mặt trên gương mặt người đó, anh có cảm giác khi nhìn người đó anh cảm thấy là trái tim anh nó rất là, thật sự rất là rung động. Cộng thêm những cái tình cảm, những cái điều anh đã trải qua trong ngôi nhà này, nó càng làm cho những cái rung động nó tăng lên
tăng lên đến mức là anh không có tưởng tượng được. Thì đến bây giờ anh có thể xác định là anh phải tỏ tình người đó bằng mọi giá, cho dù anh không còn biết thắng hay bại, nhưng mà anh sẽ làm điều đó. Cố lên Huy ơi. Quá đã. Rồi. Cái cảm giác như từng lời đút ra mà tim nó sướng. Mấy chuyện người ta ở mấy ông này. Và Huy đã tiếp thêm động lực cho Nam. Tư có đang dương đông kích tây không trong chuyện tình cảm trong ngôi nhà chung này? Có nghĩa là mượn thể hiện thân mật với người này, nhưng thực ra là muốn thích người khác. Yeah. Rồi, Câu hỏi hay. câu hỏi rất là hay. Và bạn sẽ nhận được câu trả lời chân thật từ người đó, bằng cả danh dự của người đó. Nghĩ gì về Tư cả. Năm đâu anh Không, ý đang hỏi thử chứ không có phải là áp đặt. chỉ cần Tư trả lời thôi mà. Tất nhiên Tư sẽ trả lời yes or no và có thêm bonus. Bonus là không. Bởi vì Lê Tư rất là thẳng tính. Có là một, hai là hai, không có vòng vo. Có nghĩa là những cái lời nói mà Tư nói ra nó rất là chắc ăn, nó không có chuyện mà tính vòng. Tư không thích tính vòng. Hết rồi. Tư là A, người đó là B. Tư thích người B ở mức độ chỉ nhỉnh hơn cảm tình tí xíu. Người đó cũng thích Tư mức độ nhỉnh hơn cảm tình tí xíu thôi. Hai người cực kỳ ngờ vực nhau. Thì trong trường hợp này Tư sẽ cư xử ra sao? Cần thời gian. Cần thời gian tìm hiểu thêm. Nhưng cuối cùng vẫn là không lối thoát. Cho tới bây giờ thì Tư biết anh Nam rất là muốn tìm hiểu Tư và rất là muốn có gì đó đi sâu xa hơn với Tư. Nhưng mà cho tới hiện tại vẫn không có gì thay đổi, là Lê Tư không thích anh Nam. Thì Nam trả lời là chắc chắn là thật, rất là thật. Chỉ là mức độ thì nó chưa đủ lớn đến độ phải khiến Nam mù quáng, Nam mất kiểm soát, Nam phải cuống cuồng làm tất cả mọi thứ để thể hiện cho cô ấy thấy, biết, cảm nhận được. Và cái tính cách của Nam và cái cách yêu của Nam cũng luôn luôn rất là về chừng, cẩn thận, dò trước rào sau để cảm thấy an toàn, để biết chắc rằng cô ấy cũng có cảm tình với mình thì Nam mới tấn công. Chứ không phải im lặng, không thể hiện lạnh lùng là không có thật. Mỗi người có một cách yêu khác nhau mà. Với Nam thì Nam thấy cách cần phải biết rõ đối phương nghĩ gì về mình, nghĩ như thế nào. Nam cảm thấy an toàn thì Nam mới tấn công. Thời gian đã đi về phía cuối. Tư không ít lần thẳng thắn nói rõ quan điểm với Nam, nhưng là Nam không hiểu hay cố chấp không hiểu, khi vẫn tin Tư đang cho mình cơ hội. Thái độ của Lan vẫn là sự mập mờ với chân tình của Huy. Liệu rằng sẽ có một kết thúc đẹp nào trong nhà chung? Và chàng trai mà Hà muốn tỏ tình là ai? Hãy đón xem vào tuần sau.